Như vậy, sau tập 240, cuộc chiến tại thành Gia Lăng Quan lần 1 đã chính thức kết thúc. Cũng từ cuộc đại chiến này, nó đã mở ra diễn biến sau đó hết sức lôi cuốn. Bởi vì tiếp theo, Đường Tam đã quyết định sẽ quay trở lại Hải Thần Đảo để hoàn thành toàn bộ khảo hạch, một bước thanh thần. Và biết được ý đồ này của Đường Tam, Đường Hạo đã quyết định chuyển lại đại tu di chùy cho con trai để đứa trẻ ấy có thêm sức mạnh hoàn thành những khảo hạch cuối cùng. Cũng bởi vậy, sau đó, trên đỉnh núi hoang vắng, trong tay cầm cây búa tỏa ra uy áp cương đại, Đường Hạo đã liền dạy cho Đường Tam cách thi triển tuyệt kỹ đại tu di chùy cực kỳ uy mãnh mà lúc trước ông dùng nó để đánh bại Kim Ngạc Đấu La. Tiếp theo, sau khi học xong tuyệt kỹ đại tu di chùy và an bài tất cả mọi việc xong xuôi, Đường Tam cùng Sử Lai Khắc Thất Quái cũng liền quay trở lại Hải Thần Đảo. Tuy nhiên, trước khi đi tới Hải Thần Đảo, Đường Tam cần liệp xác hồn thú để làm hồn hoàn cho Hạo Thiên Chùy để hoàn thành khảo hạch thứ 8. Bởi vậy, Đường Tam sẽ một mình di chuyển tới tinh đấu Đại Xâm Lâm. Còn 6 thành viên còn lại sẽ di chuyển tới địa điểm tập kết trước. Và rất nhanh, làm theo kế hoạch, cả nhóm cũng liền di chuyển theo hai hướng. Với Đường Tam, sau khi vào trong tinh đấu Đại Xâm Lâm, mục tiêu đầu tiên của anh ấy cũng xuất hiện. Sau một hồi quan sát, Đường Tam nhận ra đây là một con ám ma tà thân hổ có tu vi 6 vạn năm, một loại hồn thú cực kỳ thông minh và tà ác. Hơn nữa, dù chưa đạt tới 10 vạn năm, thế nhưng nó đã có lĩnh vực cho mình. Cũng bởi vậy, sau đó, cuộc chiến với nó cũng không dễ dàng một chút nào. Mặc dù có trong tay Hải Thần Tam Xoa Kích có ánh sáng quang minh, thế nhưng nó vẫn không đủ để khắc chế con hồn thú kia. Thậm chí, trong một đòn cuối cùng, Đường Tam còn bị cuốn vào trong một cái hố đen của ám ma tà thân hổ tạo ra. Và sau khi vào bên trong đó, Đường Tam cũng liền biến hóa và trở thành cậu nhóc khoảng 6 đến 7 tuổi. Tuy nhiên, con hồn thú kia cũng giống như vậy, bởi thế hai người đã phải chiến đấu với nhau, chỉ có người còn sống mới có thể ra ngoài. Cuối cùng, với công pháp và những tuyệt học đường môn, Đường Tam dù là một đứa nhóc nhưng vẫn đủ sức để lấy mạng con hồn thú kia và sống sót trở ra ngoài. Càng đặc biệt hơn, sau khi Đường Tam trở ra và hấp thu thành công hồn hoàn của nó cho cây búa, chẳng những nó làm Hạo Thiên Chùy có thêm hồn hoàn mà tất cả thuộc tính như lực lượng cùng tinh thần lực của Đường Tam cũng đều gia tăng. Đây thực sự đúng là một con hồn thú đầy chất lượng. Tuy nhiên, hành trình tìm kiếm hồn hoàn của Đường Tam vẫn chưa có dừng lại. Rất nhanh, anh ấy cũng đã phát hiện ra mục tiêu tiếp theo. Lần này, mục tiêu chính là một con nhân diện chu hoàng vô cùng quen thuộc. Bởi vậy, ngay khi bắt đầu, Đường Tam đã liền dùng ra toàn lực để lấy mạng nó. Và chỉ sau một hồi chiến đấu, con hồn thú kia cũng sớm bỏ mạng dưới tay của Đường Tam. Không chỉ vậy, tính mạng của con hồn thú kia cũng bị Bát Chu Mâu thôn phệ và lại một lần nữa tiến hóa. Còn hồn hoàn của nhân diện chu hoàng sau đó, nó cũng bị Đường Tam hấp thu một cách dễ dàng. Nhờ vậy, hồn lực của Đường Tam cũng liền gia tăng 2 cấp. Và ngay sau khoảnh khắc lấy mạng nhân diện Ma Chu, Đường Tam lại tiếp tục di chuyển sâu hơn vào trong tinh đấu Đại Xâm Lâm. Rất nhanh, anh ấy đã gặp được đối thủ thuần lực lượng cực kỳ thích hợp với Hạo Thiên Chùy. Thế nhưng lần này, Đường Tam không chỉ đối đầu với một con hồn thú mà những 3 con. Bọn chúng chính là 3 huynh đệ Thiên Quân Nghĩa Hoàng có tu vi tới 9 vạn 9 ngàn năm. Chỉ một bước nữa thôi là nó có thể đột phá 10 vạn năm rồi. Cũng bởi vậy, cho dù là Đường Tam có Hải Thần Tam Xoa Kích trong tay, đối đầu với bọn nó cũng chẳng hề dễ dàng một chút nào. Tuy vậy, sau một cuộc chiến dài hơi, Đường Tam với bản lĩnh của mình, anh ấy vẫn chiến thắng được 3 con hồn thú này và lấy mạng nó. Và vẫn như bình thường, sau khi lấy mạng hồn thú, Đường Tam liền ngồi xuống hấp thu hồn hoàn. Tuy nhiên, khi Đường Tam triệu hoán một cái hồn hoàn, thì đột nhiên cả 3 cái hồn hoàn cũng đồng thời bay theo. Cũng bởi vậy, Đường Tam đã quyết định liều một phen, một hơi liền lúc hấp thu 3 cái hồn hoàn cùng một lúc. Và quyết định táo bạo của Đường Tam đã được đền đáp. Sau quá trình hấp thu đầy vất vả, thậm chí là nguy hiểm tới tính mạng, Đường Tam cuối cùng cũng thành công. Thậm chí, anh ấy còn gặp được cơ duyên khi 3 cái hồn hoàn này sau khi hấp thu, không biết vì nguyên nhân gì, nó đã đột phá cực hạn và trở thành hồn hoàn 10 vạn năm có lực lượng vô cùng cường đại, cực kỳ thích hợp với Hạo Thiên Chùy. Tuy vậy, Đường Tam chưa kịp mừng thì ở phía xa, Thiên Nhận Tuyết sau khi trở thành thần đang định đi tới Gia Lăng Quan thì bỗng dưng cảm nhận được khí tức kinh người nên đã tới. Bởi vậy, một cuộc chiến giữa nàng và Đường Tam đã diễn ra. Và liệu rằng kết cục của trận chiến này sẽ là như thế nào? Theo dõi kênh để tìm hiểu chi tiết nha!